Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì hôm nay tôi cũng vừa mới nhận được một viên pin của một bạn khách xem YouTube của tôi và có gửi cho tôi viên pin này về. Thì trước đó bạn khách này đã nhờ thợ đóng 6 cell pin này, nhưng mà viên pin này đã bị khóa mạch không dùng được, cho nên là bạn ấy có liên hệ với tôi và nhờ tôi mở khóa. Thì hồi nãy tôi tháo ra thì tôi lại quên không quay lại video. Thì đây là cái hình ảnh mà bạn ấy gửi cho tôi trước đó, và trước khi gửi thì tôi cũng có dặn bạn khách này rồi là phải đấu lại cầu chì và cân bằng đều 6 cell pin này, điện áp phải đều nhau. Tuy nhiên là sau khi mà tôi nhận viên pin này thì tôi kiểm tra thì là điện áp của 6 cell pin này không đều nhau, và tôi có liên hệ lại thì bạn khách có nhờ tôi là cân bằng hộ. Thì tôi tháo ra, đây tôi tháo rời ra để tôi cân bằng. Tuy nhiên là khi mà tôi tháo đến cái phần pin này thì tôi phát hiện ra là viên pin này bị rách và bị cháy khá là nghiêm trọng. Đây, mời quý vị cùng xem tình trạng của viên pin. Cái này thì theo như bác khách mô tả là đã mua của một bác thợ và nhờ bác thợ hàn. Tuy nhiên rằng là mối hàn này thì tôi không nghĩ là thợ hàn đâu. Hàn như thế này thì không phải là thợ, theo như cảm nhận của tôi. Và sau khi mà gửi cái tình trạng của viên pin này lại cho bác khách thì bác cũng có nhờ tôi là xử lý. Rồi thì bây giờ tôi sẽ gỡ bỏ cái phần mà bị hỏng ra. Lát nữa tôi sẽ hàn lại. Tiếp theo thì tôi sẽ bọc cách điện cách nhiệt cho viên pin này. Vâng, thưa quý vị, sau khi mà bọc cách điện cách nhiệt cho viên pin này thì tiếp theo tôi sẽ dán miếng bảo vệ đầu dương luôn. Đây, dán như thế này thì thật ra bây giờ thì tôi chỉ khắc phục thôi, chứ còn làm như thế này thì quá là không an toàn quý vị ạ. Đây, tôi sẽ dán tiếp một lớp bảo vệ đầu dương cho viên pin bên cạnh. Bây giờ thì tôi sẽ vệ sinh sạch phần này và tôi sẽ hàn lại. Vâng, thưa quý vị, sau khi mà dán cách điện cách nhiệt, bảo vệ đầu dương và hàn hai đầu này lại với nhau thì bây giờ tôi được 3 khối pin. Thì để cân bằng cho 6 cell pin này thì tôi sẽ dùng một khay cân bằng và tôi sẽ gắn song song 6 cell pin này là vào với nhau. Tiếp theo thì tôi sẽ đợi khoảng chừng 4 đến 8 tiếng. Thì sau khi mà các cell pin này nó điện áp nó bằng nhau thì tôi sẽ lắp vào cái mạch này. Thì sau đấy thì tôi mới tiến hành chạy phần mềm. Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì sau khi hàn khối pin này vào thì tôi sẽ ghép nó lại. Đúng ra nếu như khối pin này tôi mà làm từ đầu ấy thì tôi sẽ quấn hết toàn bộ cái phần cách nhiệt, cách điện vào các đầu dương của viên pin. Tuy nhiên rằng là cái khối pin này lúc tôi nhận thì họ đã đóng rồi, cho nên là tôi chỉ khắc phục được một phần nào thôi. Vâng, thưa quý vị, đây là khối pin mà tôi vừa mới sửa lại xong, đã ghép vào với mạch. Thì bây giờ tôi sẽ reset phần mềm cho viên pin này. Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau khi kết nối vào máy tính thì tôi được kết quả như sau. Thứ nhất là sức khỏe của viên pin cũ đang là 83%. Viên pin này đã sạc xả được 239 lần, dung lượng tổng là 6000 mAh. Và quý vị có thể xem rằng là sau khi mà cân bằng các cell pin xong thì điện áp của 3 cặp cell pin rất là đều nhau. Vâng, và viên pin này sử dụng chip BQ30423 và tôi sẽ mở khóa ở đầu 3C. Vâng, và tôi đã mở khóa thành công. Thì bây giờ tôi sẽ tiến hành reset cho viên pin này. Vâng, và viên pin mở khóa thành công thì cái phần SS này nó sẽ chuyển sang màu xanh. Bây giờ tôi sẽ đưa viên pin này về trạng thái boot. Và khi mà toàn bộ các thông tin này nó đều màu trắng thì là đã ở trạng thái boot rồi. Thì bây giờ tôi sẽ lưu lại một cái file gốc. Bao giờ tôi cũng sẽ lưu lại một cái file gốc, data gốc, để cho yên tâm nhất. Sau khi lưu lại được file gốc rồi thì tôi sẽ bung cái file gốc của nhà máy ra. Đây là file gốc của nhà máy có dung lượng là 4004 này. Tôi sẽ bung ra. Rồi thì bây giờ tôi sẽ tiến hành cân bằng cell pin. Thì tại menu current này thì quý vị nhìn thấy tại mục này thì nó đang ghi là -5. Thì khi cái mục này nó ghi là -5 hay là -10 hay -20 gì đấy
thì có nghĩa rằng là viên pin của chúng ta đang bị hao điện. Hao điện có nghĩa rằng là khi mà viên pin của các bạn để không mà chúng ta không lắp vào máy, không sử dụng, nó vẫn bị hao điện. Và với 5 đơn vị thì trong vòng 1 tuần là pin của quý vị đã tự hết rồi. Đấy là một trong những nguyên nhân mà viên pin của chúng ta không dùng mà vẫn bị hết điện. Và với một viên pin chuẩn thì cái mục này nó phải bằng 0. Thì ngay cả khi chúng ta không sử dụng, quý vị có thể để viên pin cả tháng hay nửa năm thì điện áp của viên pin vẫn còn nguyên. Rồi thì bây giờ tôi sẽ kích vào cái nút này để sửa phí hao tổn bằng 0. Thì tôi sẽ kích vào nút này. Ok. Đây, sau khi mà tôi chạy phí hao tổn thành công thì nó sẽ có dấu đỏ này. Và đồng thời cái mục này nó đã trở về 0. Có nghĩa là viên pin này đã không còn ăn nguồn nữa. Và bây giờ thì tôi sẽ kích tiếp vào cái nút này. Tiếp theo thì tôi sẽ cân bằng cho các cell pin. Thì tôi sẽ nhập điện áp của các cell pin. Đấy, và tôi tích vào đây. Tiếp theo thì tôi sẽ chọn nhiệt độ là 25 độ. Và tôi kích vào nút này để cân bằng. Đấy, như vậy là tôi đã cân bằng thành công rồi. Thì bây giờ tôi sẽ định dòng xả cho viên pin này. Thì tại đây tôi sẽ nhập là âm 1000. Và tôi kích vào máy xả. Ở đây thì dòng xả cũ của viên pin đang là 992. Thì tôi tích vào cái nút này để tôi định dòng xả. Bây giờ thì nó đã là 1000 rồi. Thì bây giờ tôi sẽ tắt máy xả đi. Thì cái phần này nó về 0. Thì quý vị lưu ý rằng là sau khi mà tắt máy xả đi thì cái phần này phải bằng 0 thì viên pin mới không bị ăn nguồn nhé. Ở tiếp theo thì tôi sẽ nhập lệnh lưu thông tin và khóa lại viên pin này. Đây rồi thưa quý vị, sau khi mà reset phần mềm xong thì sức khỏe viên pin đã là 100%. Số lần sạc xả đã về 0 và điện áp của 3 cặp cell pin đang rất là đều nhau. Rồi thì bây giờ tôi sẽ xả thử. Đây rồi, đã xả ok rồi nha quý vị. Bây giờ thì tôi sẽ sạc thử. Vậy là sạc ngon rồi nha quý vị. Vâng, và tôi đã reset phần mềm cho viên pin này xong rồi. Và bây giờ thì tôi sẽ ghép vào với phần vỏ. Thì cái khối pin như thế này sau khi mà đã lắp chuẩn rồi ấy thì ghép vào với vỏ thì nó rất là khít, rất là chuẩn. Đây, quý vị có thể xem là ghép vào với phần vỏ rất là chuẩn luôn. Rồi thì bây giờ tôi sẽ gói viên pin này lại và gửi cho anh khách. Thì quý vị nào mà có pin laptop bị hư, bị hỏng hay là bị thời gian sử dụng ít thì quý vị hãy gửi cho tôi. Thì quý vị hãy liên hệ với tôi qua số điện thoại 0969 988 500. Thì tôi sẽ tư vấn cho viên pin của quý vị. Và nếu như quý vị nào mà muốn làm thì quý vị gửi cho tôi qua đường bưu điện. Tôi làm xong thì tôi sẽ gửi lại cho quý vị. Và video của tôi cũng xin được tạm dừng tại đây. Rất cảm ơn quý vị và các bạn trong thời gian qua đã theo dõi cũng như là ủng hộ kênh của tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video sau. Tạm biệt quý vị.